Xin chào anh chị công chúng và các bạn. Xin giới thiệu với mọi người một mảnh đất khu phố 3 phường 1 thành phố Tây Ninh. Hiện trạng đường bê tông 4 m, cách đường nhựa lớn Tua Hai 60 m. Đường Tua Hai này sau này sẽ được mở rộng vị trí rất là đẹp nha mọi người ơi. Bây giờ hiện tại em đang đứng ở Vincom. Mọi người cùng theo chân em đến vị trí của mảnh đất. Bây giờ mình sẽ quẹo phải xuống vườn hoa Thắng Lợi, cầu Quan. Giờ mình quẹo phải trên hướng đường Tua Hai. Đất có diện tích là 616 m², trong đó có 116 m thổ cư. Bề ngang là đất là 30 m, cạnh bên đây là dài 24 m và cạnh bên đó dài 28 m. Đất này rất thích hợp xây nhà phân lô bán hoặc là cho thuê làm gara, nhà xưởng. Hẻm bê tông 4 m, cách đường nhựa là 60 m.